Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh rất là ngon luôn, được làm từ bột gạo nè. Bánh mềm dẻo, ăn nó lạ hơn so với mình làm cái bánh ít trần bột nếp ha. Bánh hòn, một món bánh nổi tiếng, vừa đơn giản vừa ngon. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 50g bột nếp nè, để cho cái vỏ bánh nó dẻo ngon. Cùng với 200g bột gạo ha, hai loại mình dùng là 250g. Thì mình dùng ở đây 300ml nước lọc bình thường thôi, một chút xíu muối. Rồi bây giờ sẽ khuấy bột, mình cho trước là bột gạo vô, rồi các bạn cho muối vô luôn nha, cho cái bánh nó ngon á. Trộn sơ cái ha. Công thức này mình không có cần dùng nước sôi, cho nên mình làm cái kiểu này thấy nó dễ nè, không có cần dùng nước sôi thì bánh nó để nguội nó không có cứng. Còn các bạn nhồi từ nước sôi luôn thì cái bánh nó sẽ hơi cứng chút xíu. Cứ khuấy cho nó tan ra. Phần bột đã tan mịn ra vậy nè, thì mình thấy nó hơi sệt sọt ha, để bên cho nó nở đi. Phần nhân thì mình có đây 200g thịt nạc vai heo xay ra, nấm mèo và nấm đông cô hay là nấm hương nè, mình cũng ngâm nước cho nó nở mềm. Hai loại này là 50g nấm khô ha, ngâm cho nó mềm trước. Rồi thêm vài cái tép hành lá nữa, cọng và lá luôn. Phần nấm thì các bạn sẽ xắt ra nhỏ nhỏ ha, mình xắt ra cho nó nhuyễn nhuyễn, hoặc là các bạn xay cũng được nữa, làm cách nào thấy tiện thì mình làm. Xắt thì hơi băm ra một chút, cho cái phần nấm nó nhuyễn thì một chút trộn vào trong thịt phần nhân của mình nó sẽ đều và nó ngon. Rồi vậy là được rồi ha. Bây giờ đi xắt cái phần hành lá luôn, các bạn cũng xắt ra nhỏ nhỏ. Hành lá trộn vào thịt thì nó sẽ thơm. Cho cái phần nấm hai loại vào trong thau để bắt đầu mình đi ướp thịt luôn. Hành lá mình cũng cho vô cùng luôn nè. Rồi các bạn sẽ thêm thịt vô ha. Mình nêm vào trong đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, muỗng canh đường, chút xíu muối, chút xíu tiêu xay. Rồi các bạn sẽ bóp đều lên cho phần thịt nó quyện đều cái gia vị Mình trộn vậy là thịt nó sẽ dai và nó thơm, nó không có bị ra nước. Mình bóp cho nó quyện đều rồi các bạn cứ để vào trong ngăn mát tủ lạnh nha, cho thịt nó lạnh và nó không có bị hôi. Quay trở lại phần bột, bây giờ mình cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi bây giờ các bạn bật bếp với lửa nhỏ thôi, mình khuấy để lấy trùng cái phần bột cho bột của mình nó sệt. Ngay từ đầu là mình đã làm nước lạnh, cho nên mình thêm cái bước lấy trùng này. Đối với bột gạo thì các bạn lấy trùng cũng dễ lắm, mình chỉ cần khuấy cho bột bắt đầu cái chảo nó nóng, bột nó sẽ sệt từ từ lại Lúc này thì mình thấy nó sẽ sệt và nó đặc hơn rồi nè ha. Không có cần phải khô quá đâu, mình thấy nó sệt nhưng mà cái chảo của mình nó còn nóng thì phần bột nó sẽ đặc thêm. Nhắc xuống khỏi bếp thì mình khuấy sơn cái nữa cho nó bay hơi bớt một cái đó. Sau đó thì các bạn lấy cái chén bột nếp 50g hồi nãy mình chuẩn bị, sẽ cho vô hết luôn. Bột còn ấm nóng, hòa tan cái phần bột nếp sẽ giúp cho bột của mình nó cũng sệt. Công thức thường cái bánh hòn truyền thống là mình chỉ cần dùng bột gạo tẻ thôi, nhưng mà mình làm kiểu này thêm chút bột nếp thì cái vỏ bột của mình nó sẽ mềm dẻo ngon hơn. Còn các bạn làm hoàn toàn từ bột gạo không thì để nguội nó sẽ hơi cứng. Bây giờ nó nguội bớt thì mình sẽ nhồi cho nó dẻo. Khối bột nhồi dẻo quyện vậy nè, nó không có bị khô nha, mà nó cũng không có quá mềm đâu, nó sẽ dẻo, các bạn cầm vào nó mịn mịn Rồi mình thoa chút dầu vào trong tay, mình sẽ lấy cái viên bột vo viên luôn, vo tròn. Mỗi một cái bánh nó cũng giống như cái viên chè trôi nước vậy đó, ấn cho nó dẹp ra. Phần thịt các bạn lấy từ ngăn mát tủ lạnh ra xong là mình lấy mình gói luôn, nhưng nó sẽ thơm và nó dai. Túm đều cái mép nó lại. Mình dùng tỷ lệ là 2 bột và 1 nhân nha, thì cái bánh của mình ra nó vừa ăn. Rồi cái vo cho nó tròn tròn lại. Các bạn nhớ phủ chút xíu dầu ăn thì bánh nó sẽ láng bóng và mình hấp nó không có bị khô lớp mặt, nó mềm Mình lót ở bên dưới là cái miếng giấy nến chống dính nè.
vo từng viên bánh, sau đó thì các bạn xếp nó lên để mình hấp. Giấy này nó không có dính, hoặc là các bạn thay lá chuối cũng được nữa, hoặc là mình cho vào trong cái khuôn hấp cũng được. Nhớ quét lớp dầu thì nó không có dính. Bột gạo này nó cũng dễ lắm, nó không có dính như bột nếp đâu. Đây mình làm được bao nhiêu đây, cái bánh nè. Hấp ở mức lửa trung bình thôi. Thời gian hấp là 20 phút. Đủ thời gian đó là bánh của mình nó chín nè. Thấy phần bột nó trong lại nè, và bánh nó cũng bóng nữa. Bánh này cũng nhanh chín tại mình làm nhỏ gọn. Có thể ăn nóng là ngon nhất nha. Ăn nóng nó thơm á, và bột nó mềm dẻo. Còn các bạn để nguội thì nó sẽ hơi dai lại một chút, nhưng mà ăn vẫn ngon luôn. Bây giờ mình sẽ xếp nó ra nè. Những cái bánh tròn trịa, bóng và trắng tinh, giống như cái viên chè trôi nước bột nếp. Cái kiểu làm thì mình thấy cũng tương tự giống như bánh ít trần vậy đó, nhưng mà hoàn toàn từ bột gạo, nên nó pha chút bột nếp thôi, không có cần dùng bột nếp nhiều. Thì các bạn kiêng cữ bột nếp vẫn có thể ăn được cái bánh ngon này. Và công thức với bột gạo thì mình thấy nó sẽ ngon giống như cái bánh đúc vậy đó. Đây, cái bánh nhìn hấp dẫn quá ha. Ăn thì các bạn sẽ ăn kèm với nước mắm chua ngọt là ngon. Ăn không thì nó cũng ngon nhưng mà dễ bị ngán. Ăn thêm chút nước mắm nó có đầy đủ vị ăn nó sẽ hấp dẫn hơn. Đó, hấp dẫn quá chừng. Thêm chén nước mắm tỏi ớt. Ớt phải cay cay nha, ăn nó mới ngon. Đây mình cắt ra cho các bạn xem ở bên trong nè. Phần nhân mình làm kiểu này giống như là nhân thịt xíu mại vậy đó. Nhưng nó sẽ dẻ chắc và nó không có bị rời. Có thêm nấm hương và nấm đông cô nữa, giòn giòn thơm thơm. Ngon như là bánh cuốn hay là bánh ướt vậy đó, mà bột nó dày hơn, ăn hấp dẫn hơn và làm cũng nhanh gọn lẹ hơn bánh cuốn nữa. Rồi bây giờ mời các bạn mình cùng thử nha. Bánh hòn nhân thịt nấm, bột dai dai mềm mềm nè, kết hợp với thịt thơm thơm nữa. Gia vị mình nêm cũng vừa nữa, thêm chút xíu cái vị ngọt mặn cay từ nước mắm. Ngon quá các bạn ơi, ăn một hơi chắc 5 cái mới đã quá. Món bánh đơn giản mà mình thấy ăn rất là ngon luôn á. Nếu như bạn nào mà chưa thử qua cái món bánh hòn bột gạo này thì hãy vào bếp mình làm thử nha. Ăn bảo đảm sẽ ghiền, dễ ăn mà cũng nhanh nữa, làm không có khó. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình, và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.